cái mà nó hẳn con một con bò thì con bò trong con như con bò có gì mà có nấy á. Đều gì màu. Bưng này Trâm ơi. Đến cái bên mà thơm hết trơn. Bưng này nè canh Trâm ơi. Cái này là tô phở nha cả nhà, này là phở tái với lại thủy. Nấu chắc phải mấy tiếng hay gì để nó dẻo á. 6-7 tiếng. Mà nước kẹo quá trời luôn. Gân nhiều á. Dạ, là do cái gân nó ra là chắc nhiều. Bây giờ mấy món bò giò nè. Nó ra cái nước kẹo. Chứ là mình không cần phải bỏ thêm cái khác đúng không gì? Vậy như bột năng nữa. Bò kho 40 đó là mình có bánh mì chia gì hay là? Bánh mì luôn đó không? À. Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem Trinh Vlog nha. Hôm nay thì Trinh sẽ dẫn mọi người đi ăn phở bò, bò kho các kiểu ha. Ở đây là có một cái cô bán ở trong hẻm thôi, nằm ở hẻm 26. Này là ở địa phận Tiền Giang cũ nha cả nhà, là Đồng Tháp á. Đấy, cái đường vô cũng khá là khó đi. Một xíu nữa Trinh sẽ quay cái cảnh ở ngoài chạy vô cho cả nhà nha. Bây giờ Trinh sẽ đi vô trong đây. Cái quán nó nằm ở trong hẻm thôi nhưng mà nó rất là đông luôn cả nhà, cái kiểu là bày biện rất là nhìn rất là ok. Ở đây nó có để một cái bảng nè, đấy, đây cả nhà thấy không, cái bảng đó. Bây giờ mình sẽ đi vô đây, nhìn nó rất là vui, vùng quê luôn nhưng mà hay lắm nha cả nhà. Cái quán này Trinh lần đầu tiên Trinh đến luôn nhưng mà nhìn nó rất là hay. Hay bên trong này cả nhà thấy không, bày biện giống như một cái quán của gia đình vậy đó. Nhưng mà nếu như người dạng như là khách á, thì có thể là coi trên những kênh YouTube tìm đến, còn hoặc là dân địa phương thì dạng giống như quán local cả nhà, cho nên là biết thì sẽ dễ tìm hơn tại vì nó nằm ở trong hẻm. Đây là quán, đây cô cũng đang làm cái một phần màu nha cho khách. đấy, nhìn cả nhà thấy không, dì màu bày biện rất là nhiều, có biên ở trên đây luôn. Một xíu nữa dì đang bán cho khách á, cho nên là một xíu nữa Trinh sẽ nhờ giới thiệu cho cả nhà nha. Bây giờ bắt đầu có khách dần là cái này. Bây giờ mới tầm 6 giờ sáng thôi mà cả nhà thấy không, bày biện bàn rau đồ trên bàn rất là tươi luôn. Cả nhà nhìn rau là thấy rất là ngon cả nào. Rau thôi là đã thấy chất lượng rồi, phải không? Đấy. Hai bà con bánh mì 460 của gì nè. Đây cái quỳ bò nó sực lên rất là thơm luôn cả nhà. Trong đó hình như là bò kho. Bây giờ Trinh thấy là khách đến đây ăn bò kho cũng nhiều quá. Nước trụng. Hình như con thấy đang đun cái nồi xương Rồi xưa xíu quách. dạ. 2 vòng bò bánh mì ăn đây. Nào là bịch bò kho này chị. Đó được rồi, có bán nó muốn cái đấy cả người ta chưa rồi. Dạ. Rồi anh mua. Nhận lấy về chưa đi. Lấy rau chưa? Chưa. Còn cái này là nồi nước lèo của món gì nó gì? Con nó về đây. Cái này là nồi nước lèo của món gì ạ? Phở. Đây là cái nồi nước lèo của phở nữa, mình chất lượng luôn. Trong đây có hành tây này ha, rồi củ các kiểu xương nên là đây là cái một cái nồi nước Giò nước mắm rồi đó, giò xanh á, giò xanh. Gì lại Thảo, em vậy gì Thảo? Tái nè. Tái nạm cho hả? Tái nạm. Tái nạm. Tái hủ tiếu trộn. Một số này bính bò hả? Bính bò. Có cả bính bò nữa nha cả nhà. Xong còn đây là lưỡi nè. Dạ. Không đưa trong lông dẻo xong rồi có hết. Mất là gần nữa thôi, mất bò kho đây đó. Đây gì đang làm? Đó, giờ mới làm
Dì ơi, con nghe đồn ở đây là làm cả một con bò để bán cho ngài đúng không dì? Lúc trước á thì con nó mà nói sự thật. Dạ. Bây giờ không tới. Tại vì về trong cái mà nó khó khăn lắm mà ít rồi. Dạ. Cứ bán là cũng hơi chậm nữa. Dạ, con thấy cái quán mà nó là nằm trong biển như vậy á, thì cái việc khó thì đến gì? Bây giờ hồi nào bán hồi xưa á, giờ má bà ngoại bán lấy bánh bò. bánh tự tái bự Rồi làm cái cầu xong rồi mất khách đi ngang nữa mình nghĩ cái khách cực quá mà không muốn bán. để nước riêng. Sau thời gian mà đi nấu ăn trong ca xong rồi Phải phải rồi. nghỉ dịch á, Dạ. cái cách ly dịch vụ ở nhà cái mà khi nghỉ ra thôi rồi nấu cỏ mình đi ra cho những người cách ly cái tự nhiên mình nấu lên mình ra quán ta ăn được người ta xin được chữ nó tức là bớt được hết dịch rồi. Dạ. Tại chỗ ăn cho ngon. Dạ. Cái bát chầm chớp mà lúc bát nhỏ xíu bên đây nè để không phải được như vậy không. Dạ. Nó ít lắm. Ở đây dì có thể giới thiệu giùm con là có những cái gì không? Tại tụi con cũng không. Thì mà nó hẳn con một con bò thì con bò trong có con bò có gì mà có nấy á. Vậy hả? Nhưng mà giờ là được hồi trước là một con, còn bây giờ là khoảng tầm rút lại là còn được nhiêu? 7 phần. 7 phần. 7 phần 8 phần. Dạ. Chỉ có chủ nhật là nó vượt trội. Hôm nay là chủ nhật là gì không vậy? Hôm nay là chủ nhật này cả nhà. Đó là cho nên là Cái này gì? là rất là nhiều món luôn nha. Cái này thì cái công độ mình chuẩn bị nó mất nhiều thời gian không gì mà tại con thấy quá trời nguyên liệu Lắm con bà lạc lắm mấy Dạ. đứa con cái gì mà nó không chịu thì có hai đứa nó đi làm nó không chịu bán. Dạ. Mà bán vậy chứ mốt mình ngồi dài mà cũng đâu có ai bán đâu cũng nghỉ rồi. là cuối cùng không có ai nói gì hết. Đúng rồi. Tụi nó không có Dạ, vậy buồn chứ. Kiểu giống như không có ai nói gì. để coi thời gian có thay đổi hay không tại nó còn nhỏ mà. Ở đây thì khách dạng giống như ở xa đến ăn nhiều không gì mà. Chủ nhật có 7 ngày phố rồi đây chơi Tết bán còn cũng về nước ngoài đặt coi về hư đó. Dạ khi vô không đúng giờ là hết rồi. Dạ thường là mình bán mấy 5 giờ? giờ rưỡi sáng tới 11 giờ trưa là gì nào hết rồi. Tại vì ngày gì bà bán lẩu đó mượn. Bây giờ nguyên cái sổ người ta đặt ở tối rồi. 2 kg, mượn ký, người ký, người 2 kg. Khi gì mà bán sao thì mà sẽ chích cho người ta liền. Dạ, cái này là bò kho đúng không? Những cái nào nó thành bò kho. Tái thì anh thở. Tái gì đi mấy con tiêu. Rồi. Bây giờ đang có khách từng giờ hết cho nên là để dì bếp người con sẽ trò chuyện thêm nha cả nhà. Không ở sáng từ gần độ sáng tỷ. Cái trắng trắng này là tỷ hay gì mà? Tỷ chị. Ồ nhìn ngon quá ha. Ông tỷ nó bự vậy luôn ha. Dạ. Rồi cá tỷ. Mời em. Cá tỷ nè. Có gì nữa anh đâu hả? Tái gì mấy con tiêu. Lá gì mất tiêu. 500 nữa là bé ơi. Rồi đây tháo cho lương tâm kìa. Tầm tháo mềm 120 tiền cái thách á, tháo lại 380. Mời rồi. Nếu là đặc biệt đầy đủ hết là 50 con. Đấy chốt rồi. 50 là giá cao nhất của đặc biệt là thấy dân quá có 50 thôi. Là muốn ăn đủ các món luôn ha. Cái nồi nước lèo của Duy Mau. Của em à. Bưng này Trâm ơi. Đến cái bên mà thơm hết trơn. Bưng này nè Trâm Trâm ơi. Cái này là tô phở nha cả nhà, đây là phở tái với lại tỷ. Cái kéo này là gì màu Dạ. Con để ở đây dạ. tí bò viên em về đúng không? Để 2 tối xong là kê tí bò viên em về rồi thành 5 ơi nhảy ra 5. Tí bò viên nè. Bánh có trộn không con? Trộn luôn hả? Thêm chắc bánh. Thêm cái bánh đúng không? Canh trộn nước trộn. Nó kệ bán ít vậy con ơi, chặt cho nó gọn cho nó chu đáo. Dạ. Rồi giờ bán nhiều người trước nó không có người đó, nó lực chụp cái thằng đó mình không có làm để mình hơi thiếu sót này kia trong Dạ. nó thấy nó. Nói chung là cái khâu chăm sóc khách hàng vẫn là nhất đúng không gì? Đúng rồi. Thì khi khách vô á mình Không kịp á. cái không giỡn hết mình cũng đau lòng. Dạ. Từ mình làm những cái nguyên liệu này là sáng mấy giờ mình dậy gì mà? 2 giờ vậy mà vậy rồi đó con. 2 giờ khuya mà để mỗi ngày vậy đó. Ngày nào cũng 2 giờ khuya dậy. Mà để hết kịp tại vì biết không? Sáng ăn Tết ăn rồi đó, ta công ty làm ăn ra làm buôn đêm á. Dạ. Rồi người ta về ăn rồi người ta ăn rồi ngủ. Dạ. Tại vì cho những đứa công nhân nó làm mà mình xin bỏ
công ty đây nè. Là mình nấu ở đây là các bạn tới hay là mình giao tới nơi ạ? Thôi lại đây nó ăn, nó làm nguyên một đêm mà nó ra ăn về vậy ngủ. Dạ. Thương lắm. Bởi vì mà Coi như là có mối quen, cho nên là mình phải ráng mình bán gì mới quen nó một phần, đúng không gì? đúng rồi. Mình không phải tới, mình tới mình. Nhưng mà con nhìn thấy là rất là hấp dẫn, giống như là kiểu là nhiều món á, cho mọi người dễ lựa chọn nữa. Thích ăn cái gì mình cứ tới mình chỉ đó. Lẽ còn mấy cái kia nữa, đá sách này kia nhưng mà mấy cái kia không có ăn. Nên gì mà Thôi đó nha. không chỗ bán tươi. Dạ. Thường là 2 giờ gì bắt đầu dậy thì là mấy giờ người ta giao đồ đến để cho mình làm? Bây giờ là giao thật rồi. Còn mấy cái này là giao rồi. Chút xíu là giao trước cho những này nè. Là mình sơ chế mình làm. Rồi tái đó rồi sáng mình mới lấy. Dạ. Tái sáng mình mới lấy. Còn mấy này đây giao trước chiều 3 giờ mình lên lò. Ủa mấy này tới 1-2 giờ đêm mới vớt ra con hương nó cứng dữ lắm. Cái đó là nấu chắc phải lâu gì hả? Gân giò nó cứng dữ lắm. Cái gân giò đó là coi như là gì? Nấu rất là lâu đâu mà. Em để này. Cái này ninh là mấy cái hồi đổ lên. Vậy đó. Lần này có thấy gì sắp gọn lại ha. Ngày xưa là để tràn một mâm luôn. Dạ, không kịp xếp luôn hay gì. Mình bán nhiều với nhà có một mình còn bán một mình chị nó còn ngon mà cũng thể luôn. Nhưng mà những cô ở đây là bà con trong nhà hay là sao gì? Thời bà con mình xóm đây không là phụ nhà. Có gì vậy? Tại Ủa bạn gì quên rồi? Tại rượu tôi sao rồi? Xuống với tỉ. Bánh hủ tiếu bánh phở. Món này món nhỏ nè. Vậy này mới dưới. Sao? Này dẫn ngã. Chiều này dẫn ngã. Mà lên chút chỉ ăn Tới lại nè. là tự lựa chọn thích ăn gì kiểu rồi lấy Cứ cầm. cái Còn cần về mà mình cắt ra. Ở đây rồi lên cắt ra là mình nóng vào ăn cũng được. Đang tư vấn. Cũng nhỏ này ha. thích ăn gì thì cứ chỉ rồi xong cứ lấy nha cả nhà thật làm nóng. Rồi những cái đó là cũng đã chín sẵn hết rồi. Ở đây ai ăn gì rồi chứ chỉ rồi mình làm nấm này ra này coi như là tự chọn luôn. Giống buffet quá. Bò buffet bò. Còn ăn gì ăn đó. Cái kia đông của mình làm sai nè. Không ăn có ruột nha. Còn đây là rau để mà ăn kèm với lại phở bò kho rồi cả nhà. Còn này là chuẩn bị sẵn để khách tới là chỉ có mua mang về là chỉ cần xách thôi. Thì trong đây thì Trinh thấy là có rau ngò nè, rồi cái đó là ngò gai, rồi rau muống nè, rồi chanh, ớt rồi đầy đủ hết, đã chuẩn bị sẵn như thế này là cái nhà rất là tiện luôn, chỉ cần là xách. Nói chung là vì bán số lượng lớn cho nên là cái khâu chuẩn bị nó cũng làm trước một đoạn cả nhà. Con bò kho. Nhìn cái màu nó đẹp quá hay gì? Cái màu hột điều á con ơi. Màu hột điều. Nhưng mà gân này nấu chắc phải mấy tiếng hay gì? Để nó dẻo á. 6-7 tiếng. Rồi nước kẹo quá trời luôn. Gân nhiều á. Dạ. Là do cái gân nó ra. Là chắc nhiều nhiều. Bây giờ mấy món bò giò nè. Nó ra cái nước kẹo. Chứ là mình không cần phải bỏ thì cái khác đúng không gì? Vậy như bột năng nữa. Dặm miếng thôi. Dặm miếng rồi. Nó này nó ra nó không bỏ thì mà nó láo. Cũng phải dặm miếng. Dặm một xíu nhưng mà gân này ra nó cũng đã có cái độ sánh rồi. Mà mấy cái này ra cái nhựa rồi. Dạ, nó có cái kẹo. Tại làm số lượng Cái bánh hủ tiếu cái màu. Bánh tiếu kìa đưa qua cái tấm bánh tiếu cho Tâm đi. Cái nạm cơm với lại cái tái tươi. Một xíu vậy luôn hả gì? Dạ ai muốn tái tươi thì mình để tái tươi lên nha. Có tái tươi riêng nữa. Còn tại muốn chín quá thì mình Dạ. chín người ta đâu có chịu ăn cái này. Nạm cơm không có tiêu tươi. Cái này là lưỡi bắp bò, Lưỡi bắp bò. cái này là dầu cao chỉ. Cái này là mình cứ làm chín xong rồi mình cắt sẵn hết. Đúng rồi, trời ơi cái thiếu vô nó kịp nhiều khi ra mua về mình mấy ăn được không? Tại cô bán gấp rút trong buổi sáng thôi, đâu có bán Đúng rồi, cái chiều đâu mà. Một lần mua về 10 mấy 20 bịch. Này có mấy hôm mình có bán đậu heo đây nha. Là ghe tàu đi ngang qua đây cũng hấp vừa gần mé sông mà. Thì màu nhờ vậy á, có mấy nhà có mua đậu rồi đúng không? Dạ. Rồi nè, ngậm luôn nè. Cái món này như màu? Cái gì? Món nhỏ ở trên á. Đâu món nào rồi? Món này.
Tính ra là cô cũng chỉ bán cái quán lớn vậy, Cái này sau là dịch 80. thôi. Sau dịch tới giờ cũng đâu có lâu đâu. Sau dịch tới giờ cũng không lâu mà cô bán cái quán nó nhanh như lớn. Nhưng mà nó bán lợi thôi, bán lợi lúc mà vừa bớt dịch thôi. Chứ lúc trước là bán là mà đã bán là nghỉ rồi, không muốn bán nữa tại vì Dạ. tục quá. Tính ra là mình bán cái quán mình được bao năm rồi gì mà 120. 4 năm mấy à, 4 năm mấy. 4 năm mấy mình Con nghĩ lên ra ra một dịch đi. lên là cái quán lớn. hồi xưa là mẹ bán đúng không gì cũng rồi. Đó mẹ bán hả? Dữ hơn ngày nào vậy? Dạ. Bán dữ hơn ngày nào vậy? Em đừng đóng được ba đó. Nhà mình có bán lẩu luôn. Lẩu thì thường thường là bao nhiêu một phần gì? 1 ký 400, nửa ký 200. Là mình tính lộn xộn mình cân Đúng rồi, 1 ký là đuôi gân rồi ra mút tùy thêm là hết nha. Bây giờ ăn nạm 2 cái cũng mình cũng vậy mà ăn 4 phân thứ cũng vậy. là người ta tới đây mua. Đúng rồi. Chứ mình không có ví dụ như người ta đặt Nếu rồi mình có mà giao đi. đã làm món quen rồi, ta điện thoại họ biết rồi, là ta ăn cái đó mình đã biết rồi. Là cứ mang tới là trong cái lẩu đó là cho nước lẩu với lại rau thì mình vẫn cho kèm. Đúng rồi. 400.000 một ký. Hôm nay có siêu quách không? Đi quán này không bao giờ ngại vậy. Chừng là ta nấu này hết trơn rồi. 120 đặt thôi. Dạ. Cái quách dễ ăn đúng không gì? Không có ăn cà tại vì cũng chừng Dạ. rất là đặc Tiền tuần cuối tuần á. này nói vậy đâu. 2 tô 80. Siêu quách là Có 120. để trên bàn một bàn luôn, để vô cái thau. Ai muốn ăn Tại lại. Lúc trước đó là chưa có ai ăn bí quách nhiều mình chưng một thái nè. Thau. Ai ăn cục bự bự gì mình để là tha cái kéo. Dạ. Bây giờ là cứ là đặt trước hết. Bây giờ ông dám trưng ra tại ta mua hết rồi, ông dám trưng ra thấy là ăn bán tôi không bán từ. Dạ. Rồi bỏ chua vô và tẩm. Tẩm là thả bỏ chua vô hả? Ủa Tập gì? cảnh đó Tập cảnh đó là 50 hay gì? 40 thấy thôi rồi. Tại mà vui nữa nếu là tẩm đặc biệt nữa là 50. Dạ con thấy nhiều lắm luôn á, nhiều. Con gái gì bữa nay có phụ gì nữa không? Với chồng à? Nghỉ không? Coi như có một mẹ bán Ở lên. nhà. Nó là cháu. Chắc. Họ Dạ. mới lấy 2 ngày luôn. Vô nè cả nhà. 2 ngày hả rồi thôi. Nhà mình cũng rất là bán cũng lâu năm, 4-5 năm rồi. Còn là đồ cũng dễ lựa chọn để cho nó khách vô. Đây coi giờ gì ảnh quen mà coi nó quen từ xa cũng vậy. Khi mình có mà về là điện thoại trước nha, trước khi về mình thấy người dễ thương lắm. Có số của gì để ở phía trước con thấy ngay cái đường đi vô là có cái bảng này, số đó là số của gì hay gì? Số 425 là cái gì? Ăn ba cái trái đó cho 50. Thôi em 55 ngàn. Để mai có một Kho 40. 40 luôn á. Bò kho 40 đó là mình có bánh mì chia gì hay Có là? mì luôn đó không? À. Có 10 ngàn không? Cả nhà thấy không? Cái nồi nước phở này nó đang sôi ở trên bếp luôn, là hình như là dì đang để thêm Nếu mà kho cái sườn này ấy. là mình để sẵn thịt trong đây hay gì gì? Cái này nè, mình để sẵn. Thường cho nóng không? Cái đó là thịt hả gì? Sườn. Đó là sườn bò nha cả nhà. Thì để sẵn như vậy đó cho nó nóng, với lại nó nhiều cho nó Nếu mềm. mà kho sườn, khỏi cơm không? Con này là huyết bò nha. Đồ ăn ở đây thì Trinh thấy tương đối giá là ổn nha cả nhà. Mua 40, 50 mà tô đặc biệt mà 50, còn
Tô bình thường thì 3-4 loại đồ ăn thì cũng đã là 40 thôi, mà ở đây Trinh thấy là cô chú tặng thêm trà đá miễn phí á, cứ để nước sẵn rót trà đá sẵn vậy quá là hồi luôn ha cả nhà nha. Mà ăn xong rồi còn có nước trà uống nữa, rồi khâu nấu nướng cũng sát bên luôn, cho nên là vừa ăn vừa quan sát bà chủ nấu luôn. Mình nướng cái đó trước để chiều mình nấu hả cô? Đúng rồi con. Dạ. Nướng ra bỏ vô cho nó thơm con. Dạ, cái này là nấu phở. Nấu phở con với bò kho. Phở bò kho đều dùng gừng với lại Gừng với củ hành tây, hành tím, ba thứ luôn con. dạ. Mình nướng vậy rồi bán xong là mình bắt đầu mình nấu luôn hả gì? Bán xong dọn dẹp rồi xong rồi chiều. Dạ, là mình nấu tại chỗ này luôn. Đúng rồi, lúc đầu cho nó thấm con. Dạ. Còn cái nồi nước bên đây là nước lèo đang nấu bạn có gì chăm vô hết bán vô đây là thêm một cái nồi nước lèo nữa nè, dành cho phở như đấy nha. Cái nạm nè, không hành tiêu. Còn cái gì nữa hả? tái lên Nó chụp rồi, đúng rồi, chụp đi con. Chụp đi vô đây à. Để má vô đây đi. Con mở rồi đó. Chú quét hết rồi con ơi, chú quét hết rồi chú ơi. Có người ta dặn hết trơn rồi. Nhật người ta dặn. Cái lên luôn nè. 2 tô không đó. hai tô tiền mà kho tiền chị ơi. Lấy gần tiếng này. Lấy gần tiếng. Còn gì nữa đây? Bà coi về mấy cái. 500 ngàn lá được. Đây. Hỏi 420. Lúc bà coi vậy. Hai bánh mì bò kho. Rồi có rồi. Bánh mì bò kho hỏi bánh mì chưa chị? Có chưa hả? 420. Hai mươi với chàng gà nữa, 25. Đây có bánh mì. Ra có con rồi sao nữa. Anh Dũng bịch tái bánh tôi anh về tái cho con không con niêm. Ủa vô cái súp vàng không vậy? Đúng rồi. Dọn rồi giờ ăn rồi chứ. Không nổi rồi mai là nó nổi nha. Con hắt nước uống nước nha. Nước cái đẳng trà nóng trà đá thì con uống đại hắt nước. Để vậy hả? Hồi đó nó thì cái nha, nó thì với con nha, vì sao mà bán lại làm bán chỉ là con sớm. Hai ba chỗ vậy luôn. Bên kia cũng để quảng đây. Hồi đó con biết không, thì mà muốn ra bán là chỉ tìm sớm với dao động người ăn với những người làm nhân viên nữa á. Dạ. Đó mà ra bán nhỏ thôi, bán thiếu thôi, bán tìm sớm rồi thôi. Mà cũng có làm vô tháng 3 ngày nữa thôi. Không ngờ sợ nó ăn trộm rồi quay lon nạ cùng lum ra biết quá trời cả đám thiệt luôn. Là ăn trường đầu tiên quay luôn. Thường Thời tới cạn không nổi luôn. không quay xong rồi tới một vài Đúng rồi, cường mặt nó đã. đầy mà Nghĩ là phải nghĩ hai nè. Mẹ luôn mà không cho mày. Có thì với con nha, bán xong rồi cái lòng rồi tẩy trồng thịt thà rồi luộc thịt rồi tẩy nó xong rồi mình bánh luộc cái nóng nó còn cực dữ lắm con ơi. Dạ. Tại mình bán nhiều món quá nó cực. 200 không? Không, lấy 50 rồi nấu lại. Rồi coi như là 1 tháng nghỉ 2 ngày. Không có tháng, mấy tháng mới nghỉ 2 ngày à. Trời ơi, vậy không đâu có nhiều. Lâu rồi nhà có một chuyện mới nghỉ chứ Vậy không là phải cũng đâu là có nhiều. Trời ơi, thì do cũng có công chuyện thôi chứ câu đâu phải là nghỉ để gọi là dưỡng sức. bà kiếm được các bán đâu là chuyện dễ, hay được ăn không có mình đâu là không phải ở xa là đúng không? Ở Dạ. xa xuống thì bữa hổng nó nghỉ tới thấy nữa bố xuống. Rồi ơi đang nghỉ. Cái mời mấy ông uống nước trà mốt ghé ăn chứ giờ ông có giờ ăn. Dạ, muốn ăn được món của gì mà là phải có căng. Nói chứ bố xuống luôn á con. dạ, nói chứ cũng ít có nghỉ cho nên cũng dễ chứ không đến độ hay gì ha. Hỏi mì vô cái bò kho. Bán không xin được.
Có nha, ở trên này đâu có chị Mỹ mà. Cái bánh tôi em về nè. Cho em gần đi. Thảo 4 ngày này nữa. Gần với miếng đùi. Trăm hai thôi. Thôi Bán nè, thôi, đưa 200. 280 phải không? Cách xa xa tới mà Cha đậu xe ở ngoài nè. không thấy kiểu mọi người đi du lịch á, ăn mặc lịch Đậu sự, xe ở ngoài đi vô đi mà vô được cái màu bánh ra khó lắm. đi giống như gia đình vậy đó. Cái lượt khách đó cũng đều mỗi ngày. Nè. Ông đó, ông sớm thì ông đứng mãi này hả? Mãi ông đi làm động mãi. Cô làm đâu? À, này tôi bơm đuôi phải không? Có anh hồi nãy á hả? Mềm á này rồi. Không ăn mềm hay giòn? Thôi ăn mềm đi. Không có ăn. Nói chung là 2 tô tái mà tô này là không bỏ ngao, không bỏ hành, không có tiêu gì. Nè tô gân nè. 2 tô tái. Rồi 2 tô tái bánh gì đây? Thôi. Có một tô không bỏ hành ra vậy hết trơn á. Tô tái không hành tay ra nè. Còn tô tái nữa hả? Tái nữa. Thôi không? Rồi bánh trôi không đó. Làm bánh trôi luôn phải không? Là bánh hành phải không? Trăm hai có 380. Ba đợi chứ bà Thảo lấy cái dễ vô. Hả, kiểu gì vậy? Xong rồi. Rồi tỷ lông tiếu của ai? 74 ngàn. Để lên bưng giùm cái thằng Nguyễn mang ăn xuống dưới đi. 74 ngàn. Còn gì nữa không Thảo? Bên này cà phê gì không? Hỏi em về ăn gì vậy? Bánh phở, gân tái nạm. Đơn tái nạm đem về nè Thảo. Cho chị đi, nãy giờ chị đợi lâu rồi đó. Bánh phở rồi. Còn bánh phở nữa đi năm. Ai vô đây À vô đâu, Dũng đi chưa gì. Chén từ tính sao, Nè cái tỷ à. chén này tính sao vậy? 25 ngàn chén con. con tỷ 15 ngàn chứ. Tái bánh phở chú béo. Rồi cái bánh phở này vô bưng luôn. Chén tỷ. Chén tỷ à. Ăn kêu rồi ăn. Con có ăn gì thì ngồi ghế đi. Nè tá bánh phở còn gì nữa? Tá bánh phở còn gì nữa? Họ lấy trong với Tái phở.
Đây bò con ăn bánh mì. Bưng đi. Tái Ăn làm cho em cho phở. Tái bánh phở nước béo. Tái nặng răng luôn con. Bịch á. Một mình cho Duyên bánh phở em về. Bánh mì. Gần với tái nha. Bò kho đơn cái tái nè, nước bánh bò kho nè. Bò kho đơn tái. Gì vậy? Nè, tái gần nè. Nè nè nè. Tái gần nè. Trời ơi. Tái đơn nạm. Tái đơn nạm hả? Tái vô nữa. Tái đơn nạm. Làm cơm luôn. Trời ơi. Nạm đơn luôn phải không? Đồ hủ tiếu bò. Đồ hủ tiếu này giá. Đồ hủ tiếu giá chục bánh mì tái nặng cơm. Làm cơm luôn. Đúng cái này bỏ anh Dũng. Đúng rồi, cái này nặng cơm của anh hả? Anh tay ta lên nha Dũng. Làm cơm luôn. Nạm đơn đuôi. Nè. Đâu ăn răng. Ăn răng bánh tươi. Chứ quá trộn màu. Bánh ta dặn, ta lấy hết trơn rồi. Ông xử lấy hết luôn rồi. Cái tô mới. Ăn tiếp ba. Ăn tiếp ba. Nặng cơm. Cái gì? Nó tái nạm á, tái nạm. Đem vô. Nó tái nạm á. Cái gì không chịu đem vô. Cái đó tái nạm với tô nạm nhỏ rồi đó. Liền cho khách ăn liền. Tái nạm với nạm nhỏ. Nạm lưng luôn phải không? Nạm lưng luôn. Bà nói là ta nhanh làm bà nói đó. Hủ tiếu bò con. Tái nạm gân có chưa? Cái bà kho nè, mày ra cho con bánh nhà đi. Lại đi. Ăn răng bánh tươi. Cái bà kho nè. Cái bà kho có tâm nè. Đây. Nằm đây bớt gọi luôn. Hai trời chị để giải quyết vấn đề này quan trọng hơn. Thảo là cái thợ Thảo. Đúng rồi. Đang là cây sồi á, cho cây sồi trước đi, cây mọng chưa đâu. Mấy kia chưa chờ đợi chút xíu đi. Ủa kéo bò đâu rồi? Có để rồi. Cái bà kho bò luôn đó. Cũng kéo vô. Tái nặng cơm không giá chục bánh mềm nha. Hỏi là cái Bánh mềm. tái nằm gân. Bánh hủ tiếu luôn không? Bánh hủ tiếu không? Tái nằm gân, bánh hủ tiếu. Cậu cho con cậu ơi, cho con thêm một chén cái này với lưỡi. Bánh nặng gân nè. Lấy lưỡi, lấy mấy cột. Mấy cột. 2 cục với cái với lưỡi. Đuôi lưỡi bỏ vô. Cho lưỡi làm gân ngay. Đuôi lưỡi phải không? Đuôi lưỡi. Nạm răng bánh tươi. Nặng đuôi lưỡi. Đây. Nước Mỡ. Cho béo nha. Hủ tiếu là cặp còn có mì. Dũng 2 tô tái với tô Duyên, Dũng 3 cái tiếu hết. Cái hộp cảnh luôn nè, bà kho này chung luôn nè. Đây còn con. Đây con mày đây nè. Rồi bỏ Mày ngồi dưới nhà hả? chung luôn á, cảnh luôn chung luôn đó. Ăn răng bánh tươi. Ăn răng bánh tươi. Nằm cơm bánh tối đây nha. Bài dở đó nè. Rồi nằm đang bánh trâu luôn nè. Mà phải thiếu không nha, cái tái phải nhiều không phải nhà phải đang đợi vô con. Đây là Với bà kho mày là của mày. Lấy một cái tái. Nằm đang bánh tươi. Nãy giờ. Vô nồng nồng. Nằm đang bánh tươi nè. Nãy giờ dưới trong đó hồi nãy giờ. Thấy con với lại chú như là có đứa bà kho không vậy? Cho đứa bà kho. Đúng rồi, chồng. Bưng luôn. Hỏi bà kho phải không? 87.000 á. Ở đây tôi thấy là nãy giờ là ăn Chú kho mà. Thấy hỏi bà kho luôn nè. Tái nặng cơm đây nè. Tôi nha. Mà đi nên vô em trai chưa em lên cao đi. Cái củ nhỏ từng nước tiểu giờ. Nè, không thấy bà kho bánh phở bà kho nè. Còn gì nữa đây? 2 tô tái, 1 tô Duyên, 3 cái Tại gần chồng đó. Thấy Có con nước đâu nè. màu 2 tô tái tô Duyên. Mấy chén không tái được không?
có đợi. Một cái đi. Cho nó thấy thì nằm rồi. Một tô tái tô duyên quá. Hai tô tái, một tô duyên. Rồi duyên à. Nghe rồi. Cảm ơn nè. Có cái gì để chị nằm rồi. Nó chạy chị. Nè tô duyên nè. Tái này vô. Duyên hả? Duyên không hả? Tại vì mấy sỏi nặng cân tiếu, đâu có tôi đâu. Cái này duyên không không? Duyên không có Hai cái tiếu. Nặng cân mấy cái xém nha. Rồi tôi làm gì chút. Bán ngàn tái là tái là có tiếng luôn. Hai cái luôn. 1,7 nha. Một con một cái gì bánh hỏi. Bánh hủ tiếu. Hai thái. Nó mua về gì vậy? Tại vì mấy sỏi nặng cân tiếu. Cái gì Để đấy? đâu bên kia đây nó canh mông trong đó. Tại vì mấy sỏi nặng cân tiếu. Rồi cái gì bên phải nè. Lấy chanh nước rau trong vô đầy đủ giùm cái thủy. Thôi nó ra làm sao? Trời ơi, cẩn đụng vào. Đi chị cẩn thận nó dò thủy. Rồi ơi đi quá chuyện nữa lấy đường bút Duyên luôn nè, nha. thái duyên nè. Đừng có ào chén vô làm bỏng người ta đó nha. 10. Đem về gì vậy? Có gì đó? Hủ tiếu là bánh mì. Cái này là gì vậy chị? Cái gì nặng cân tiếu đi. Là có mì bọt hả? Ăn đi. Nặng cân tiếu ăn đây đi chị. Bán xong này vậy là không Cho có. hai tô cho một bàn đó chị. Em có gạo rồi nè. Hai cái này gì đây? Đây nè. Bò kho gì? Lấy bò kho hả? Còn cái gì mình bên đây. Có rau rồi vậy hả? Có gạo rồi. Còn gì nữa? Đâu ai còn khó như vậy? Tôi đang gì bánh gì? Này qua đây lấy luôn, lấy luôn. Thấy ăn gì bánh tôi nữa. Thấy gần hả? Mình thấy gì vậy thấy? Thấy gần hay gì? Đấy tôi đem về nè. Hai tô tái gần, tô bé tô không? Bánh tiếu luôn hả? Thấy con lên về này nữa. Cái trái tươi em kìa. Đó trái tươi kìa. Tái nặng với tiếu bò con. Tái nặng với tiếu bò con. Rồi lên tập tay chắc chỉ là thấy. Tái nặng với tiếu bò con. Không có cái tôi em về gì vậy? Sang ra với đậu Có sống đồ sao? chỉ là Với đậu sống. Xong. Tái nặng với Thấy tiếu bò gần con. về nè, khoan đây. Hai cái hai em thấy gần cái béo cái không béo rồi Tôi nè bà Thảo. Đây này vậy. Còn gì nữa đây? hai cái thấy gần Thấy con cái nè. béo cái không bữa 200 thôi 160. Nè, đây gần về khoan nè. Đây nè của anh Mấy cái? hai cái Thôi 160. Thấy gần lên về nè. Một bịch mới lấy á. hủ tiếu chục hai cái vậy. Đâu tiếu bò con với cái tái Nói nặng. nhiêu đây? Cứ 160. coi lấy nặng hả? 160 đây. Em hút tiếu coi đi từ bắt đầu tái nặng. Còn gì nữa đây? Tái nặng với tiếu bò con. Không thiếu được. Nói cái có hủ tiếu rồi đó. Cái nạ nè. Còn gì nữa? Đúng rồi, có em bán đâu đem về đâu, bánh tôi đâu rồi. Còn gì nữa không? Mực cho mấy đứa nó dữ sao tôi? Rồi, tôi bánh của em nữa rồi. Tiêu luôn. Hỏi làm gì cũng sợ chứ trời. Rồi lên lên. Ba cá tiếu nè. Tiếu bò con đâu có đâu, tới mình ít. Ba cá tiếu nè, còn gì nữa không? Thấy đâu có sỏi đâu, cô ra đi. Cái cho bánh phở nè. Làm gì em? Cái gì vậy? Mà cái lên trước mặt nè Thảo. Một tô tái bánh hủ tiếu nước bột kho. Cái nước bột kho đi. Vô 2 tô tái nước đi, là bàn nào một bàn đi. Thấy gần này. Rồi một bột kho đều. Thấy gần trái tí nước kho. Rồi tái nước bột kho 105 gói. Này nè. 10 gói. Có nhiêu? 105 với lại 95. Chén cái chén hột gà là 25 ấy là 7.000 nha. Chén bánh 7.000. Nặng cân nè. Bây giờ Nè, trái tí nước kho là khoan nè. Đằng này sắc lên. Đi uống cà phê. Đây, trái tí nước kho nè. Tôi chị quay nha, hai lấy cơm nha. Này ông đó là Để cho mình lại một viên còn cho gì đó Thảo? Một bột kho tiền chưa? Nè. Mày nói cái nước gì con?
Có mì nè. Mì gói tái nước phở. Mì gói tái nước phở nè. Không rồi. Để cái bàn nhỏ đó đi ra rồi. Còn gì nữa hả? Một hôm mì em lấy mì anh ơi. Mì gói tái nè. Mì gói tái nè. Rồi em thấy rồi em ra đi. 40 thôi 60 à. Hai người nhận. Cây chuối này, lấy cây chuối lên rồi biết coi là. Hai chiếc tỷ không ra. Tẩm nè, tẩm nè. Hai chiếc tỷ không ra, chiếc 500 liền. Rồi ai chưa kêu. Rồi bỏ xương vô tẩm nè. Đây mà phở mì đây. Còn phở mì cây chuối lụng nè. Hai chiếc tỷ hay hào, tỷ không ra. Hai cái phở mì hả? Hai cái phở mì hả? Anh nói thôi cái đó không có gì đâu quý. Hai cái tẩm này 5. Hai con. Thái kìa. Một mình thôi chén cơm đi. Ăn miếng phở đúng không? Bánh phở đi về. Đưa bịch đi. Ủa đó bỏng kìa. Hai chiếc tỷ không ra. Đây cây chuối nhỏ. Vô. 50 một phở mì Phở đem về. Cái gì nói đi. một phở mì đem về. Rồi. Các bạn cái chuối làm chưa? Đang làm đó. Tái. Tôi tái đi. Tôi tái đi. Ủa có gì cho đem về. Hai chiếc tỷ không ra. Đây nha. Hai chiếc tỷ đi. Chuẩn bị hộp gà đi. Đúng rồi. Cắt tỷ đi. Nè, tái nè. Cho ta. Tôi tái. Không có ai thảo nào hết trơn nè. Đụng tái vô ơi, đụng tái. Rồi đâu có cái gỗ đỏ của mình đó đâu. Chén nữa. Còn một tô cũng biết đó. Rồi đây làm cái làm nè. Hết tái rồi. Đợi xíu đi, đá làm đụng nó. Phải rồi này nha. Rồi để. Một chén cơm thêm. Một cái là ba con giá. Cái gì nữa? Cả nhà ơi, đây là cái tô bò kho bánh mì của Trinh nha. Trị giá là 40k nè. Cái nước nó là sống sánh luôn nha. Bên trong. Đây. Gân xương, này là cục xương nha. Có cà rốt đầy đủ nha. Có thăn đầu đầy đủ nha. Ổ bánh mì này là ổ bánh mì cũng to nha cả nhà. 3 gạch to chứ không phải ổ nhỏ. Rồi, bây giờ Trinh sẽ ăn. Rồi Trinh mời cả nhà cùng ăn với Trinh nha. Ăn sáng với Trinh. Quán của dì Dậu là bán vào buổi sáng thôi. Đây bây giờ Trinh sẽ bỏ vào đây một ít rau. Rau ngò. Và kho thì có rau ngò này ăn vô sẽ rất là thơm mà ngon nha. Dạ. Trộn lên nha cả nhà. Hồi nãy giờ Trinh thấy là nhiều khách đến đây ăn là bò kho này nhiều này, cho nên là Trinh muốn ăn thử. Còn bạn quay phim của Trinh thì là tô phở. Cái tô phở này là cũng 40k. Đây mà có hai loại thức ăn là có tái nè với lại bò viên được 4 cục luôn nha. Còn tái cũng rất là nhiều nha. Này là tái vừa chín nè chứ không phải là tái đã trụng sẵn. Rồi Trinh nêm thử nha. Ngon nha cả nhà, đậm đà lắm luôn á. Cái nước nó rất là ngon luôn. Thiên về ngọt một chút xíu, giống như kiểu miền Tây thì hay nấu ngọt. Giống cái vị Trinh hay ăn. Trinh ở nhà Trinh nấu thì Trinh cũng muốn nấu cái vị như vậy nè, nó ngọt ngọt. Nó không phải lợ nha. Thiên về mặn ngọt nhưng mà ngọt nhiều hơn. Bánh mì giòn. Ngon. Bây giờ Trinh sẽ ăn tới phần thịt. Thịt khá là mềm nè.
Nè, thấy không? Chỉ cần dùng đũa thôi là đã thấy nó mềm rồi nè. Cái này là chứng tỏ là dì ninh rất là lâu, phải 5-6 tiếng đổ lên đó. Ngon quá, thịt mềm lắm luôn á. Ở đây là có sẵn khay gia vị rồi đầy đủ hết, có tương ớt, tương đen, rồi có cả sa tế rồi các kiểu, ớt chanh đầy đủ nha. Nhưng mà tại vì Trinh ăn bò kho thì Trinh không cần những cái này. Còn ăn phở thì mình có thể lấy thêm. Ngon quá. Cái này có thể chấm với muối được, ngon. Tuyệt vời nha cả nhà. Cái nước nêm đúng cái vị Trinh thích. Không thấy chanh, đông quá cả nhà ơi, thông cảm đi, đông quá cho nên là khách ra vô liên tục á, cho nên là mấy cô chạy bàn cũng không kịp luôn đó. Mình thiếu gì thì mình cứ gọi mấy cô rồi mấy cô đem ra cho nha. Ngon. Được nhiều thịt lắm nha cả nhà, 40k. Nhưng mà Trinh thấy nè ha, nãy giờ Trinh ăn một cục phải không? Một cục nữa nè, 2 cục nữa nè, cục nào cục nấy chất lượng lắm nha, dày dặn to. Thấy không? Cái này là cục xương gân nha cả nhà nè, có gân nè, thấy không? Đấy, đây nữa nè, thấy không? Đó nè, cảm ơn anh Phố Xá đã cho em một miếng chanh. Đây, một củ cà rốt, củ này cũng to, một miếng bự luôn á. Muốn ăn gì thêm mình có thể order, ví dụ như nãy Trinh hỏi, Trinh thấy là có bán chén tỉ, một chén nhỏ như vậy nha, cũng có tỉ ở trong cũng nhiều á, có 25.000 thôi. Có ăn gì mình cứ order nha. Rồi bây giờ Trinh sẽ ăn thịt chấm với lại cái muối ớt ở đây. Lâu rồi mới ăn bò kho mà đúng rất là ngon, nước rất là vừa ăn á. Thịt mềm lắm luôn, vị ngon lắm, vị đúng như vị Trinh thích. Cái mùi á thơm lắm luôn á cả nhà, bò kho nấu là cái mùi nó đặc trưng lắm nha, rất là thơm. Này. Một phần vậy mà 40 thì cũng rẻ, so với thời điểm hiện tại bây giờ giá cả thì mọi thứ nó cũng lên giá hết trơn rồi, cho nên là giá này là quá ổn áp luôn cả nhà. Mà cái nước á, cô cho để cho bánh mì á, nó cũng nhiều. Ngoài cái bò kho bánh mì thì mình có thể ăn hủ tiếu bò kho. Hủ tiếu bò kho vẫn có luôn nha, rồi phở cái kiểu đủ loại hết. Ngon. Rất là thơm cái mùi quế, cô ướt rất là đậm vị nha. Cái miếng thịt ăn vô nó ngọt thịt mà nó mềm, nó đậm vị đó. Chứng tỏ là cô cũng ướp thời gian lâu, và cô ninh cũng rất là lâu cho nên thịt nó rất là mềm. Cả nhà thấy không? Rồi bây giờ là tụi mình xong rồi, tụi mình đi ra nè. Nhưng mà đó, hôm nay thì Trinh vẫn đi chung với anh Phố Xá nha. Đó, còn ở quê Trinh, đây là Trinh đang ở quê Trinh luôn nè. Đó, nhưng mà Trinh không biết cái quán này luôn á. Xe nè cả nhà thấy không? Coi như là xe máy biển 63, 66 gì cũng đầy đủ hết nha. Đó, người địa phương người ta sẽ biết đến quán này nhiều. Nhưng mà từ khi mà cô lên YouTube á, thì quán của cô được nhiều người biết hơn. Có cả khách ở Sài Gòn về và có cả khách nước ngoài nha cả nhà. Cả nhà ơi, bây giờ Trinh sẽ chỉ cái đường vô cái quán phở của dì Mào nha. Nó hơi khó đi cho nên là Trinh sẽ chỉ qua cái chiếc clip này cho cả nhà dễ tìm nha. Đó, khách ở xa hoặc là khách địa phương thì biết rồi, nhưng mà khách ở xa khó nè. Vô cái hẻm này nha. Trước là quán cà phê Mộc nha cả nhà, rồi vô cái hẻm cũng nhỏ nhỏ thôi. Đó, nhưng mà bên trong thì nó sẽ rộng hơn. Đây, cua nha, rẽ qua bên trái. Đó, 26 xẹt nha cả nhà, hẻm 26. Đó, bây giờ là đi vô đây ha. Đó, trước là cả nhà thấy có cái bảng là phở bò kho không? Đó, có cái số điện thoại của dì luôn đó. Đây, vô tới đây rồi. Đây, cả nhà thấy không? Bây giờ là mới có hơn 7 giờ một xíu thôi. Mà quán nè, rất là tấp nập nha. Cả nhà ơi, vậy là Trinh cũng đã ăn xong những cái món nãy giờ Trinh order rồi nè. Cả nhà thấy bây giờ không? Khách dẫn vô nườm. Cô sẽ bán tới 11 giờ trưa lận.
Đó, có dịp mà mình về Tiền Giang á, thì mình ghé ngang qua mình ủng hộ của quán của dì Màu nha. Còn bây giờ thì Trinh cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip của Trinh nha. Nếu được thì cho Trinh xin một cái bình luận hoặc là một cái comment bên dưới để cho Trinh làm clip cho nó chỉnh chu hơn nha. Rồi còn bây giờ thì Trinh xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.